Xin chào các bạn. Trong cái clip hôm nay đó thì mình sẽ nói về cái hiện tượng là tại sao biến áp xung bị hú. Trong tiếng Anh đó thì mình sẽ tạm dịch ra là why switching transformer making noise. Thì những cái nguyên nhân nào làm cho cái biến áp mình của nó bị hú? Thì cái hiện tượng đầu tiên đó là cái hiện tượng được gọi là hiệu ứng từ biến. Thì trong tiếng Anh mình dịch ra là magnetostriction. Cái dòng điện xung của mình á, nó trong cái cuộn dây nó biến đổi liên tục và từ đó nó sẽ tạo ra cái từ trường biến thiên liên tục theo. Đó chính là cái nguyên nhân nó làm cho cái sự giãn ở bên trong cái lõi từ của mình và nó sẽ làm ra cái sự rung động sát bên trong cuộn dây và làm cho cái biến áp của mình bị hú. Thì một cái nguyên nhân nữa thì nguyên nhân này nó sẽ xảy ra ở cái trạng thái là cái tải của mình á, nó rất là thấp. Trường hợp này người ta gọi là, tiếng Anh gọi là burp mode hoặc là skip mode. Tiếng Việt thì mình dịch là trạng thái ở. Thì khi mà cái tải của mình á, nó xuống rất là thấp đó, thì cái tín hiệu xung của mình nó không có mở lên đều như lúc trước nữa, mà có thể nó mở lên và sau mấy lần sau nó mới lại mở trở lại, tức là nó đóng và mở không có đều lắm. Chính vì cái điều đó nó sẽ tạo ra những cái tiếng hú nhỏ bên trong cái mạch của mình. Họ làm ra những cái này để mà làm cho cái độ công suất tiêu thụ của mạch nó giảm đi khi mà cái tải của mình nằm ở trong cái trạng thái rất là thấp. Ngoài ra thì một cái hiện tượng khác được gọi là hiện tượng tần số cộng hưởng. Trong bất cứ một cái biến áp nào đó nó cũng có một cái độ tần số cộng hưởng của riêng nó nằm ở trên những cái tần số rất là cao, vài MHz. Nhưng mà khi mà cái nhiễu sóng của trong cái xung của mình đó, nó có thể nó cao quá và nó lại trùng dẫn với lại cái tần số cộng hưởng đó, và nó sẽ làm tăng mạnh lên cái độ rung động của nó lên, và chính vì đó nó sẽ làm ra những cái hiện tượng nhiễu xung và nó sẽ làm ra những hiện tượng gọi là bị hú, bị ồn lên. Một cái nguyên nhân khác nó cũng có thể là do cái core saturation, có nghĩa là cái lõi của mình nó bị bão hòa. Cái thiết kế của mình không có chính xác, mình thiết kế cái độ từ thông của mình nó lên, cái flux nó lên quá cao và nó làm cho bị bão hòa, lõi bị hú. Vài cái điểm khác nữa các bạn có thể để ý là những cái dây mình quấn mình trong lõi nó có chặt, có đều với nhau hay không. Nếu mà nó lỏng quá nó cũng có thể là bị va chạm nha, và nó làm cho mình bị hú lên. Hoặc là những cái chất keo mà mình đổ bên trong đó, khi mà mình sử dụng thời gian quá lâu dài đó, có thể nó bị hư đi, nó nứt ra và nó cũng làm cho cái biến áp của mình nó bị hú lên. Bây giờ nói về cái cách sửa chữa đó, thì thứ nhất là các bạn có thể coi lại là cái con biến áp của mình nó có được giữ được chặt bên trên cái bo hay là bên trên cái sườn của mình hay không. Mình có thể siết ốc lại, đổ keo vào đó, hoặc là mình coi những cái khe hở bên trong cái biến áp của mình đó, nó có bị nứt hay không. Có thể mình phải đổ keo thêm để cho nó giữ chặt. Hoặc là được thì mình có thể coi những cái dây quấn của mình có bị quá lỏng hay không, mà nó sẽ có thể làm cho mình bị hú lên. Ngoài ra thì mình để ý, mình coi những cái lỗi của mình bị nứt hay không. Bây giờ mình nói về cái hiện tượng flux saturation, thì cái này các bạn có thể dùng những cái phương trình, thì mình cũng có nói qua những cái phương trình lúc trước để các bạn tính cái độ tự thông của còng biến áp mình, coi mình có thiết kế nó quá sát với lại cái độ bão hòa của còng biến áp hay không. Bây giờ làm thế nào mà mình có thể giảm thiểu đi những cái tần số xung ở cái tần số rất là cao. Tần số xung bình thường của mình nó chỉ chừng một vài trăm MHz thôi. Tuy nhiên những cái tần số nhiễu xung nó sẽ rất là cao. Nó nằm trong cái phạm vi vài MHz, tức là mấy triệu Hz. Thì cái điểm quan trọng nhất là các bạn coi những cái linh kiện của mình sắp xếp trên cái bo của mình nó có chuẩn hay không. Đó là cái điều rất là quan trọng. Nếu mình sắp xếp nó lung tung, nó sẽ tạo ra những cái nhiễu xung rất là cao. Một cái cách khác làm các bạn cũng có thể giảm đi cái độ gọi là đóng và mở của phát, được gọi là switching, cái độ rise and fall time, là đóng và mở của phát. Tuy nhiên nếu mình làm nó chậm lại quá đó,
thì nó cũng ảnh hưởng đến cái switching loss, có nghĩa là cái độ thất thoát mà trong cái lúc chuyển xung. Thì các bạn này thì các bạn có nhiều cái kinh nghiệm về nguồn xung. Một trong những cái điểm khác mà các bạn cũng có thể đưa vào để làm giảm đi cái độ nhiễu xung á, độ mà gọi là biến áp nó bị hú á, là mình dùng một cái snapper. Snapper là cái mạch triệt tiêu xung và nó sẽ làm giảm thiểu đi những cái nhiễu xung ở tần số cao. Thì đến đây là chấm dứt hết cho cái bài mình nói về những cái hiện tượng nhiễu xung làm cho những cái từ trường biến thiên sẽ làm cho cái biến áp của mình nó bị hư, nó bị kêu và hú, và những cái phương pháp nào mà các bạn có thể làm giảm thiểu lại cái vấn đề này. Thì một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi, và các bạn có thắc mắc gì thì để vào phần comment. Mình sẽ gặp lại